Nhà mình có khách à? Hai người làm gì thế này? Tương lai nào, gia đình nào, em thậm chí còn không sinh được con. Cái tôi cần là một gia đình thực sự, chứ không phải là một cuộc hôn nhân nhìn qua điện thoại. Tôi đi làm kiếm tiền thì gửi tiền về cho anh xây được ngôi nhà đẹp như thế này. Bây giờ anh bảo tôi là người quen cũ sao? Cô đi. Anh cứ bình tĩnh. Tí quá là xong. Vì em trở về nhà, trong ngôi nhà đó đã có người phụ nữ khác. Đời cứ đi tàn nhẫn thật. Đấy mà. Cái nhà anh bỏ hoang lâu lắm. Dạ vâng. Vui vẻ nhá. Vâng, em cảm ơn anh ạ. Em chào anh nhé. Cuối cùng thì cũng đã về đến nơi. Sau 6 năm mà cảnh sắc vẫn vậy, vẫn đẹp như ngày nào. Mình cũng đã sắp được trở về với ngôi nhà mơ ước của mình rồi.
Ngôi nhà đẹp hơn những gì mình đã tưởng tượng. Tiền mình gửi về cho anh Trung, không ngờ anh xây được ngôi nhà đẹp như vậy. Chắc mình về bất ngờ thế này chắc chắn là anh sẽ vui lắm thôi. Anh Trung ơi, không biết anh đi đâu rồi nhỉ? Nhà mình có khách à? Mệt quá. Hôm qua tiếp khách tiếp cửa tân mừng tân gia nhà mình ấy. 10 giờ đêm người ta mới về, hò ở Mỹ. Hôm qua mọi người đến chơi luôn. Hai em nhà đẹp. Nhà mình quá đẹp luôn. Trừ hết chi phí đi chắc cũng có 20 triệu này. Thế à? Người ta mừng nhiều thế rồi. Em thấy có ăn thì 10 triệu. Nhiều không? Nhiều đi. Hai người làm gì thế này? Về từ bao giờ đấy? Ai đây anh? À, người quen cũ mà. Người quen cũ sao? 6 năm, kết hôn 6 năm. Tôi đi làm kiếm tiền để gửi tiền về cho anh xây được ngôi nhà đẹp như thế này. Bây giờ anh bảo tôi là người quen cũ sao? 6 năm rồi. Là 6 năm đấy. Em nghĩ ai có thể chờ em được mãi như vậy? Tôi chưa từng bỏ cuộc. Tôi chưa từng có suy nghĩ phản bội anh. Ngày nào tôi cũng cố gắng làm việc. Tháng nào tôi cũng gửi tiền về cho anh. Vậy mà tôi luôn nghĩ rằng là tôi xây dựng cuộc sống cho cả hai. Tương lai nào? Gia đình nào? Em thậm chí còn không sinh được con. Cái tôi cần là một gia đình thực sự, chứ không phải là một cuộc hôn nhân nhìn qua điện thoại. Cái gì? Anh nói cái gì cơ? Tôi mệt rồi. Tôi không muốn chờ đợi nữa. Cái tôi cần là một cuộc sống riêng của riêng mình. Thôi, cô đi đi.
làm sao đấy? Chú ơi, chú bị làm sao đấy? Chú có bị làm sao? Chả có đau lắm không? Ngã. Chú ơi, chú có bị đau lắm không? Ôi, Chú có bị đau lắm không? Chú bị đau. làm sao đấy? Hả? ngã. Bị ngã? Chú ngã ở đâu? Trượt đây xuống. Thì chú có bị đau lắm không? Để cháu hộ cởi đây. Ôi, Đây à, chú bị đau ở đây à? đầu cổ chân. Đâu để cháu xem nào. Ôi, Anh bị đau ở đây à anh? ôi đau quá. Đây. Để em xem nào. Ôi đau quá. Rồi em cứ bình tĩnh. Rồi. Cứ đợi. Đây. Ôi, Rồi anh đau quá. Ôi, thôi anh cứ ngồi đây nghỉ nhá, đợi em một tí nhá. ôi. Sao lại có vali này? Câu chuyện dài lắm anh ạ. Thôi để tôi cứu cho anh đã. Đau quá. Anh cứ đợi em một tí. Thế anh đi làm cái gì ở đây mà bị ngã này? Rồi anh đi bắt ong. Anh để em rửa cho nhá. Rồi anh để em rửa vết thương cho nhá. Rồi anh cứ bình tĩnh. Cố gắng tí xong rồi. Đấy, sắp xong rồi. Đau quá. Thôi, một tí thôi, xong rồi. Đau quá. Ôi, Thế anh đi một mình à? đi một mình à? Lên rừng cái này mà lại đi một mình. Ôi giời ơi. Ôi, Anh cứ bình tĩnh, không sao đâu. Tí là xong bây giờ rồi. Anh cố gắng nhá, cố gắng chịu đựng tí nào. Vết thương này của anh cũng rách to đấy. Để em khâu cho nhá. Em sát khuẩn vết thương rồi, em sát khuẩn tay rồi, bây giờ em khâu lại vết thương cho anh nhá. Anh cố gắng chịu đau một tí nhá.
Ôi đau quá. Rồi anh anh cố gắng chịu được một tí nào. Ôi. Tí là xong thôi, em sắp xong rồi. Anh cố gắng nhá. Wow. Rồi không sao đâu, xong bây giờ rồi. Mày đi làm ăn gì nữa? Què rồi. Anh cố gắng nào, tí nữa là xong rồi. Được rồi, sắp được rồi. Đã xong chưa mà? Sắp xong rồi nha. Đấy là được rồi. Rồi, bây giờ để em băng vết thương cho anh nhá. Đau quá. Em băng cái này mấy hôm mà khỏi ngay anh à. Đấy, được rồi đấy anh ạ. Thế là ổn rồi đấy anh ạ. Rồi để em kéo chân. Anh còn đau ở chỗ nào nữa không? Không, anh đau, anh không đau đâu. Trượt ngã tí thôi, trước chân tí thôi. Được rồi. Ê, anh có dao không nhỉ? Có. Đây, Anh cho em mượn tí. Đây. Em đi lấy cái nước về. Anh khát nước rồi đúng không? Vâng. Em Lấy đợi cho em anh tí xin nhá. mượn nhá. Vâng. Đây anh ơi, nước của anh đây. Cảm ơn nhá. Anh có còn đau nữa không anh? Ôi, anh đỡ đau rồi em ạ. Vâng. Thế anh cũng xuống núi thôi chứ? Với khả năng là anh cũng xuống núi thôi. Vâng. Anh ơi, 2 túi đổ của anh này. Đây xin nhá. Hai túi màu anh mật ong anh vừa trèo cây lấy được đấy. Thế ạ? Vâng, thế anh cắt đi. Thế em có xuống núi không? Vâng, thôi bây giờ anh đang đau chân thì thôi em đi xuống cùng anh còn nào em cũng sau. Được. Thế thì bây giờ em đợi anh dậy nhé. Thì anh đỡ anh dậy. Anh có đau nhiều nữa không? Anh bình thường ấy. Đây em đi cẩn thận đấy, đi cẩn thận. Cái này có bậc đá đấy, được rồi đã. Ngày nào anh cần đi? Anh mới đi lấy ở trên rừng mà ngày nào anh cũng lên đấy á.
xuống cái này có cái suối. Đấy em đi thẳng xuống này. Xuống cái rửa chân tay cho nó mát nhé. Anh ơi, như trở là trời sắp mưa rồi anh ạ. Chân anh thế nào rồi? Chân anh vẫn còn hơi nhức tí. Em ngồi xuống đi. Dạ. Ăn quanh nắm cơm. May quá. Sáng nay anh đi rừng mang theo nắm cơm. Anh đi lấy mật ong, không may xảy ra cơ sự này. Em ăn đi. Nhìn em vẻ đói lắm rồi đó. Vâng, em xin em cảm ơn anh ạ. Hôm nay đây anh có muối vừng này, em ăn đi. Lâu lắm rồi em mới thấy một người vừa ăn cơm lại vừa muốn khóc như em đấy. Không phải vì cơm đâu. Mà vì chuyện gì vậy em? Vì đã hơn một ngày em chưa được ăn gì tử tế. Tối hôm qua em còn ở một mình ở trên núi. Em ngủ một mình trong rừng thật á? Vâng. Sao người nhà em đâu? Không ai đi tìm em à? Em không còn nhà để về nữa. Nếu em không ngại, em có thể kể cho anh nghe được không? Em tên là Luyến. Em đi làm điều dưỡng ở Nhật được 6 năm rồi anh ạ. 6 năm. Em xa nhà lâu vậy rồi sao? Em kết hôn trước khi đi. Chồng em hứa sẽ đợi em trở về. Em cũng tin vào điều đó. Rồi sao nữa? Suốt 6 năm em làm việc ngày đêm. Những khi dịch bệnh bùng phát, có những hôm em không được ngủ nổi 3 tiếng một ngày anh ạ. Em chỉ có một mục tiêu là kiếm tiền gửi về cho chồng xây nhà. Căn nhà em vừa kể đó. Đúng vậy. Em đã nghĩ rằng khi trở về mình sẽ có một gia đình hạnh phúc, sẽ có một căn nhà để sống, có người chờ mình sau cánh cửa. Và rồi mọi chuyện lại không như em nghĩ. Khi em trở về nhà, trong ngôi nhà đó đã có người phụ nữ khác. Chồng em phản bội em à? Không chỉ là phản bội đâu anh ạ. Ý em là sao? Anh ta nhìn em như người xa lạ. Lúc đó người phụ nữ kia hỏi em là ai. Và chồng em trả lời. Anh ta nói gì? Chồng em nói em là người quen cũ. Thật quá đáng. Em cũng nghĩ như vậy. Nhưng đau nhất không phải là bị phản bội, Thì là gì? là 6 năm thanh xuân của mình bỗng nhiên trở thành vô nghĩa. Tất cả những gì em cố gắng, hóa ra cũng chỉ còn mình em coi trọng. Cuộc đời đôi khi tàn nhẫn thật. Đêm qua em đã đi mãi ở trong rừng. Em không biết là phải đi đâu. Em cũng không biết ngày mai em sẽ phải cố gắng như thế nào. Thậm chí lúc ngồi trong hang đá, em còn không biết mình nên tiếp tục bước tiếp được nữa hay không. Nhưng hôm nay em vẫn ở đây. Có lẽ vậy. Và em vừa cứu anh. Nếu không có em chắc giờ này anh vẫn đang nằm trên sườn núi với cái chân rách toạc đó. Đó là nghề của em mà. Anh nghĩ em là người tốt. Anh có căn nhà cũ,
lâu không ở, người em không chê, có thể chuyển sang bên đó ở tạm. Anh nói thật sao ạ? Anh nói thật, anh nghĩ một người con gái như em sống ở trong rừng sẽ không ổn lắm. Nhưng chúng ta mới quen nhau. Có thể, anh tin em là người tốt. Từ hôm qua đến giờ em cứ nghĩ mình đã mất tất cả mọi thứ, nhưng không ngờ vẫn còn có người sẵn sàng giúp đỡ một người xa lạ như em. Không phải ai cũng xấu như em đã gặp, và vẫn còn nhiều người tốt mà. Em cảm ơn anh, thực sự rất cảm ơn anh. Thôi, đã muộn rồi em ạ. Anh đưa em xuống núi để ngôi nhà cũ của anh nhé. Vâng, có lẽ đã đến lúc em bắt đầu lại nói nhớ rồi. Đi em. Nghe như tối của anh đâu. Thế chân đau của anh liệu có cần qua trạm xá để kiểm tra không anh? Không sao đâu, anh đi được. Vâng. Anh đi cẩn thận đấy. Cái xe anh đây rồi em ơi. Đi rồi em ơi. Xe của anh. Đây anh của anh. Cứ để em xe cho. Đấy, ngôi nhà anh ngày xưa anh ở đấy. Bỏ hoang hơn chục năm rồi. Em vào xem mở được không? Vâng ạ. Ở đây em ơi. Đấy. Ngôi nhà anh bỏ hoang lâu lắm. Em xem dọn có ở được không? Dạ vâng. Em đi em xem là dọn dẹp là em ở được. Vâng, ở được anh ạ. Thôi, chị đi xuống đây, đi xuống bếp, ngó bếp xem thế này xem để dọn dẹp không. Nhưng em Vâng. Thôi anh ơi, chân anh rất là đau, anh ngồi đây nghỉ đi. Cho em đi ngó ở đằng sau. thế cũng được, em đi ra đằng sau em ngó nghe xem nào. Vâng. Thôi anh cứ ngồi đây nghỉ một tí nhá. Không em, Dạ vâng. Được anh ạ, như này là quá tốt rồi ạ. nhưng em dọn dẹp em nghỉ ngơi nhá, để anh còn thêm anh đi về. Dạ vâng. Thế thì để em quay xe cho anh. Của anh mới.
Em dọn dẹp đi nhá, ở đây nhá, xong rồi anh về đây nhá. Cảm ơn anh ạ. May quá anh Vũ có ngôi nhà này cho mình ở tạm. Không có giờ này vẫn còn đang ở trên rừng. Nhưng mà cái mái này chắc chắn là trời mưa sẽ bị rột ấy. Mình phải đi kiếm có cái gì để dọn về, sửa chữa lại cho mình sẽ ở được.
Thôi, anh đâu không? Em không ạ. Thôi đi nhanh không là mua trên chợ rồi. Dạ vâng, thế anh đợi em tí nhá.
Thì có cần lấy quần không? Có. Quần luôn, lấy quần ở đây ạ. Vừa không? Anh thấy vừa không? Rồi, để vào. Đi ra thứ bạn. Ôi chị nhá, cảm ơn em nhá. Rồi, về đây. Em chị về nhá. Chị về đây. Về đến nơi rồi. Hôm nay lại làm phiền anh nữa rồi. Và em nữa quen đường nên chắc phải nhờ em nữa đâu. Đây vào chứ. Gạo này. Nặng, cân nặng. Vâng, anh vào nhà uống nước là anh. Vâng, một nước đây đã. Vâng. Người thích hộ không? Anh hộ em á.
Quay điện cho mấy điện được mà lấy điện cho em mà. Anh người có điện chưa? Em không biết được. Anh thử kiểm tra hộ em xem là có chưa ạ? Như cho anh để cái bóng sao đấy mà. Vâng, anh Lấy hộ trong em. dùng được. Rồi. Rồi, có điện sáng rồi. Hơi muộn rồi anh đi về thôi. Anh đi về ạ? Nhưng mà điện đóm mà nó mà chập chờn thì gọi anh nhá. Vâng ạ. Thế em cảm ơn anh nhá. Thế em dọn dẹp đi nhá. Dạ vâng. Em chào anh ạ. Vâng, em về ạ.
làm gì đấy? Em Vườn nhà anh có gơ tre không, cho em xin mấy cây đấy ạ? xe á? Vâng. Có, em lên đi. Đây này, trên này này. Dạ vâng. Đi đợt này đây này anh. Đấy, đi coi cho anh. Vâng. Đấy, cứ đi lên trên kìa. Em muốn chặt cây nào chặt? Vâng.
Vâng, em chào chị. Chị ơi, bên chị có phải là dịch vụ cho thuê đồ không ạ? Có em ạ. Vâng, bây giờ em muốn thuê máy xịt rửa với lại máy bơm ấy, chị có không? Chị có em, thế bao giờ em cần em? Em cần ngay ấy, chị chở vào luôn cho em được không ạ? Thế để chị bảo anh trở vào. Vâng, thế chị chở vào luôn cho em với nhá. Ok em. Vâng, vâng, để em gửi địa chỉ cho chị. Vâng ạ. Cho chị địa chỉ đi. Vâng, vâng ạ, em chào chị. Dạ. Em là thuê đều đúng không? Vâng. Đúng rồi. Chị hộ em đi. Chị cứ cầm đồ này vào trước đi, chị em nhìn đồ này. Khi nào xong thì bảo anh nhé, anh vào lấy. Vâng. Thế em về nhá. Ok. Em cảm ơn ạ.
Em